Vàng ươm nhỉ? Vàng rất là ngon. Vàng ươm luôn. Sau khi nướng được tầm khoảng 10 phút. Em ăn trước nha, mời các bác nha. Tim gà. Ăn cơm à? Ăn trước. Thử xem có độc không. Không biết có độc. Thằng này nó ấy ra, nó này hút thuốc gạt tàn đây thì mày lấy lá chuối làm gì kia. Cái nào mày ấy rồi thì mày cho nó gọn vào cho nó sạch. Cho đi lại. Tí mà. Tí có mình ngồi đây đúng không? Bây giờ tôi cho anh em hết. Đâu rồi? Thơm lắm này các bác. Thơm cực. Em sẽ thử miếng trước nha. Ui, nóng quá. Chưa lên vào. Muối ớt này. Đến cái mồm được rồi. Ui. Chua chua nó ngon. Cay. Chua. Mặn. Dạ, một cái này phải rồi cũng phải áo tiếp. Có cái. Nó cũng mà nó cái. Không. Cái này là cút vượt đồi đấy. Rất là hấp dẫn các bạn ạ. Mời anh em nhá. Ơi, mời tất cả anh em cùng ăn với chúng tôi nhá.
anh em làm bia đi anh nhá. Nó xa xôi quá nên là anh em lấy lon bia để uống em. Mời anh em nhá. Mời tất cả anh em nhá. Anh em mình Cái này rất là hoang dã và dân dã đấy, rất là vui. Đi này thích lắm, mát mẻ. Bên cạnh có nước, bên hông có núi, đấy, sông nước hữu tình. Bên cạnh thì còn có con gà nữa. đây tôi sẽ cắt cho caramel một miếng. Không lấy giờ anh ấy quay mà thấy Anh thèm chảy nước dãi này. cổ anh cứ máy liên tục thôi. Đây, cho thêm miếng nữa. Mời anh em nhá. Dạ, đúng bài luôn thầy. Mình ngồi suối này ăn mà nó vừa nước chảy mát này, mát mẻ này, mình nhậu này rất chảy luôn. Khi mình ăn miếng cút đầu tiên thì mình cảm thấy là nó rất là ngọt. Và khi mình nhai có thể nhai được cả xương. Con này ăn hết, vẫn có bộ ruột thôi. Xương rất giòn. Nướng lên là ăn được hết. Đây bác chỉ ăn nướng con này gà. Trái cây đi em. Này gà với ấy này quá ngon luôn. Gan á, gan gà, gan gà này. Gan này. Gói cho caramel miếng chứ nhỉ. Mời các bác nhá. Gan này em cảm nhận xem gan nướng nó thế nào. Được rồi. Con này gà không rồi. Nói chung là rất là tuyệt vời anh em ạ. Nếu có dịp thì anh em lên một lần đi cho biết. Cay quá. Chuẩn bị đến tiết mục là thưởng thức con gà nướng này, rất chi là hấp dẫn các bạn, nhìn thấy không? Vàng ươm. Đây.
Wow, rất chi là ngon nhá. Tận chưa? Kìa, nhìn đã thật đấy. Thơm. Cái này, cái giờ này giờ đang đói này, ăn mới ngon này. Tiếp tới là cái cánh nha. Rồi mình cắt vừa thôi, mình lại bỏ ra kia để nó lỏng. Đấy, hai cái đường với hai cái cánh trước. Sau chúng ta lại nướng tiếp cho nó nóng. Đến đâu cũng ôi trời ơi. Các bạn nhìn thấy Vừa chưa? chín tới luôn. Chỉ thơm. Đi luôn. Rồi, ra kia. Còn cái cánh nữa. Còn cánh nữa. Đó. Này phao câu. Đấy, cái phao câu này. Nhất hoa câu nhì đầu cánh ấy. Úi giời ơi. Mời các bác nào đang ăn nhá, đang xem nhá. Phao câu này tuyệt mèo luôn. Lấy ít lá này ra nữa. Cho nào. Xuống ăn này em, Thủy ơi. Cùng đi cùng đi. Đây với đây. Đi cùng đi. Rất là hấp dẫn. Rồi, vào đến tiếp. Đấy, để đây cho nó cứ review. Khi nào được thế thì Thôi anh em mình cùng mới cái nha. nó nhá. Nhiều thế cũng chậm thế. Mời tất cả anh em nhá. Mẹ, ngon quá. Đó để mình thưởng thức review cho. Mà thôi kết thúc nha, kết thúc trực tiếp. Có ai nói gì? Hàng được xem, đấy làm gì? Ăn thử cánh nha. Rất là thơm các bạn ạ. Cái mùi mùi của mà mình làm nướng là có lá chanh này, xả này, với là ớt bên ngoài. Nên là khi mà nướng á, nó bám cái mùi lá chanh vào, mùi xả rất là thơm. Nên là bạn nào mà thử ăn á, mà thử nướng thử nhét lá chanh vào xem, rất là ngon, rất là thơm. Nhớ là lá chanh nha, xả không cần cũng được, nhưng mà lá chanh thì phải có, rất là thơm. Miếng này, chấm một miếng ớt này, ngon này, tôi biết là cay lắm đấy. Nhìn Long ăn mà mình cũng thèm lắm này. Nó ngon vị của gà rất là ngon. Gà là gà chuẩn gà đồi nhá, gà thảo vườn chứ không phải là gà công nghiệp đâu, rất là ngon. Rồi đến lượt em, Ngọt. đến lượt em đi ăn Cái khoai mùi tây của lá vào chanh là ám mà thì để ăn thưởng thức. mình rất là thơm. Mình sẽ chọn cái cánh. Các bạn hãy thử một lần thêm. Ngon đúng không? Thịt rất chắc, da giòn, không như gà công nghiệp. Thịt nhão, gà này thịt rất chắc nha các bạn, dai nó giòn. Thôi mời tất cả anh em nhé. Tôi thôi thì cũng lớn tuổi trong này nên là hơi hỗn một tí. Ăn cái phần Ngon nhất. phần ngon nhất, phần cuối của con gà. Mời tất cả anh em cùng ăn với tụi tôi. Mạnh xuống này. Kém thêm quả ớt nữa. Cho miếng nữa nhau nữa. Ngon hơn được mà cũng thế. Trời ơi nó ngon, béo này, mà vị nó dai, nó thơm, cảm giác là nó cái phao câu nó tan trong miệng ấy, ngon không thể tả nổi. Mà đến cái giờ này thì Cái gì cũng ngon. cái gì cũng ngon.
sau một ngày anh em tôi đi Cả buổi sáng rồi. Sau một buổi đi bấy phút và bây giờ là thành quả để anh em chúng tôi ngồi lại để thưởng thức hôm nay là nói món thật. ăn. Hôm nay nói thật là có nhà đầu tư cho là mua con gà để anh em mình ăn mừng 1000 sub. Đó, đây nhà đầu tư đây, con gà. Nhà đầu tư này hiện tại là đang trong tình trạng treo nên là bạn nào mà nhìn thấy bạn Nếu mà bắt thích cua anh sát xô anh sách xô mà đẹp trai thì có thể làm quen. làm Đấy. quen inbox bên phần dưới. Mình có thể cho Facebook nha. Rồi thôi, cũng mời anh em nha. Thôi để cho anh em chúng tôi ăn uống. Chúng tôi cũng kết thúc video tại đây. Rồi cũng kỳ vọng anh em bạn bè xa cô bác họ hàng đấy xem mà thấy hay thì nhớ là đăng ký kênh, like và subscribe. Nhớ nha, nhớ là subscribe nha. Nhớ đấy, like